mình sẽ đi đến cái địa điểm mình phát hiện ra dấu vết, rồi tìm một nơi trú ẩn mới, sẽ không quay lại đây nữa. Cái gì nhỉ? Ủa, cái gì nhỉ? Rào rào vườn này. Cảnh cây rơi nguy hiểm quá. Không biết cái gì trên kia nằm cành cây rơi. Có cái gì trên đấy nhỉ? Không biết có cái gì trên đấy nhỉ? Hay là có người đi ngang qua? Mình ra xem nào. Có ai không à? Có ai trên đấy không? Có ai không à? Có ai trên đấy không à? Không thấy ai trả lời nhỉ? Có phải người trên đấy không à? Ai trên đấy đây? Về đây rồi. Sao hổ về được đến đây rồi? Sao hổ đến đây? Ôi. Hy vọng nó nổ xuống đây. Ôi, hình như không phải có một con đâu, mà là hai con ấy. Sao lại có dê rơi xuống đây nhỉ? Đúng là một con dê. Sao lại rơi xuống đây nhỉ? Nhưng nó vẫn còn sống nữa. Hình như hai con hổ tranh nhau con dê này, nhưng mà như nào nó rơi xuống đây này. Con dê này hấp hối rồi, nhưng chắc bây giờ mình không dám ra đâu. Chờ một lát nữa xem tình hình nó như thế nào. Nếu con hổ nó xuống nó tìm con dê này thì sao?
dê đang hấp hối rồi. Bên ngoài nghe yên tĩnh lắm rồi, chắc là nó bỏ đi rồi. Mình ra ngoài xem tình hình như thế nào. Chắc hai con hổ tranh nhau, con dê này mới bị rơi trên vách đá xuống đây mà. Khổ thân, con dê này đi hẳn rồi. Nó đi hẳn rồi, tiếc quá. Nó mà còn sống thì mình mang theo nó để nuôi. Nó rơi đúng cái bàn của mình, không qua bàn của mình. Hỏng cái cửa của mình. Đang bảo rời khỏi nơi đây không quay lại nữa thì lại xảy ra cái chuyện này. Giờ không biết làm thế nào. Chôn nó đi thì cũng tiếc. Hay giờ mình làm thịt nó để mình sấy khô mang theo để ăn dần này. Chắc vì này hay ra chuối về giải.
chịu rồi. Còn miếng này để nướng mình ăn. Sáng nay bảo rời khỏi đây nhưng mà không ngờ hổ lại xuất hiện, là mình không đi được, mà cũng may mình chưa kịp đi, mà cũng tốt, tự nhiên mình lại có thịt để ăn. Mình sẽ sấy khô, mai mình sẽ đi sớm. Chỗ thịt này thoải mái để cho mình ăn trong vòng nhiều ngày. Mai mình sẽ đi sớm, sẽ không quay lại đây nữa. Cũng mong sao ngày mai không có chuyện gì xảy ra nữa. Mình sẽ đến đó tìm dấu vết mới, để tìm nơi trú ẩn mới, sẽ không quay lại đây nữa. Chắc là chín rồi đấy. Chín rồi.
Trời sắp tối đấy, khả năng thu vào rồi. Không để loại này tối thú rừng lại đến. Tôi mang vào trong nhà sấy tiếp. Để ngoài này nguy hiểm lắm. Giờ lại muộn thêm một ngày nữa. Không biết ngôi nhà của mình như thế nào rồi. Chắc cỏ mọc rậm tùm. Còn vườn rau của mình nữa. Đến giờ vẫn chưa tìm được mối về. Dù sao mình có thức ăn cho nhiều ngày rồi. Mai đi mình sẽ yên tâm mình đi tìm đường về rồi. Lát mình nữa mình sẽ lấy thêm một miếng nữa mình nướng mình ăn.